số này thì nó, cái bánh răng này nó quay này, được chạy ra nhanh ấy, thì cái trục này nó không quay, cái đó cái bánh răng này quay lồng không. Đấy, cái Tức là nếu mà cái trục mà không quay còn bánh răng quay thì gọi là không. ừ đúng không, lồng không là một trong hai cái quay không trùng tốc độ với nhau, trục quay bánh răng không quay hoặc bánh răng quay không quay là lồng không. Có ba loại di trượt là đây là cái bánh răng di trượt, trượt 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 đúng không? Lồng không di trượt cố định đúng chưa, thì cái lúc đấy cái bánh răng này nó quay lồng không cái trục nó việc nó chuyển cái này anh lấy trong video phải chỉ vào đây là chuyển nó đi rồi ngược đến đây rồi cái thứ cái đấy là anh không còn nhớ nữa. Đấy cái thầy để trường thì không phải trường thì là không phải cái chuyện đó rồi thầy cô nói đến cái đường truyền này đúng không, tôi chút nào cái đường truyền đấy bây giờ anh không còn nhớ nữa. Cái bánh răng này sẽ quay là nó sẽ truyền điện như thế nào đến đây, cái đi ở ra sang này nó mở ra cái trục quay cái này nó như nào, vì chỗ này nó cũng dày dày mà nhiều chi tiết này, trong đây có rất nhiều chi tiết đây không nhớ là như thế nào. Thế nhá, bánh răng này nó sẽ quay là không cái trục, nhớ thế không? bánh răng này Ở trong video nó nói mà. Thì lực sẽ truyền từ đây lên đây đó, buộc cái dây buộc bằng dây thép. Đây là cái dây thép này, có nghĩa là cái này nó không cần chính xác đúng không, còn cái dây thép nó quấn vào để giữ cái khoảng điện để ra này, cứ đó cái này với lại cái dưới khác nhau, trùng nhau. không cái này khác, cái này cần chính xác cứ đó, thằng cái này nó to quá, cái này nó bé. Sao mà cái đệm này nó lại bỏng dẻo nhỉ? Đó đấy, nó không làm Bỏng hay được cao su phải không? cái này để có cái chưa xem video trên cái này là đệm kép, nó đây là cái hình hoa, nó là một cái hình chú nhìn thấy hình khen hoa bao giờ chưa? Đây này cái chụp hình khen hoa này, ở đây cái chụp chú tưởng tượng là cái chụp hình khen hoa đi ạ, thì cái này nó đúng là hình khen hoa đấy, nhưng cái cánh nó dài hơn. Má chứ đổi ra bạch khác. Đây đường phía trong một cái đường phía trong một cái đường phía ngoài đó. Đâu, cái này là hiển thị cái trục, còn đây là đường tính cái trục. Đây đường phía ngoài Răng đây là cái chỗ khen hoa đấy, cái chỗ đây là cái răng đúng không, cái răng này đây bên trong một cái bên trong một bên ngoài đó. một cái bên trong Đây là khen hoa này thì biểu hiện là bên ngoài, bên trong là bên ngoài. khen hoa nó đúng không, một cái đường kính bên ngoài là cái đường kính bên Đây trong. này ký hiệu này nhá, đây là D6 là D lớn á, D6 không biết cái gì, 6 1 2 3